Chuyên về sửa chữa điện có một nhân vật khá là đặc biệt mà Vinh muốn giới thiệu với tất cả các bạn. Bạn ấy là một trong những chiến sĩ của chiến dịch mùa hè xanh năm 2005. Và trong mùa hè xanh năm 2008 này thì bạn cũng trở về với đồng đội của mình và cùng tham gia vào đội chuyên sửa chữa điện. Bây giờ thì xin mời các bạn làm quen với bạn ấy nhé. Bạn có thể tự giới thiệu về mình được không ạ? Chào các bạn, mình đây là Phạm Điền Hòa. Hiện tại mình đang học khoa chính đại học của trường Đại học Công nghệ Sài Gòn. Được biết là Hòa không phải là đội viên chính thức của các chiến sĩ mùa hè xanh năm nay. Thế thì điều gì thu hút đến với chiến dịch? Thực ra là chiến dịch mùa hè xanh là một mong ước của tất cả mọi người sinh viên người được tham gia. Đây cũng là ước mơ của mình rồi, bắt đầu từ năm cấp 3. Mình ao ước được tham gia tất cả chiến dịch mùa hè xanh. Đây là cũng là một cái sự tình cờ là ở trên mùa hè xanh xuống, đúng không? Thì xuống cũng để ra thăm hỏi, để lắp đặt điện dùm cho, thì cũng rất là cảm ơn. Điều thứ hai là cũng như mong vậy, để có điện và thắp sáng để mùa hè xanh những có cái dịp nào mà để ra đây hay này kia là muốn sinh hoạt hay là những cái gì á, để là mơ ước nó có được cái là trọn vẹn. Những bóng điện vừa lắp đã bừng lên thắp sáng con hẻm. Cũng là lúc các chiến sĩ đội công tác xã hội đến với các em thiếu nhi ở xóm ấp. Nếu như buổi sáng và chiều là thời gian thích hợp để sửa đường, xây nhà, lắp và sửa điện, thì các buổi tối như thế này, các em nhỏ lại thích quây quần bên các anh chị, được vui với những trò chơi vận động, được ca hát và cả dịp ôn tập để chuẩn bị cho năm học mới. Không phải thầy giáo, cũng không phải cô giáo, và dường như không ai trong các chiến sĩ đã qua trường lớp sư phạm. Có chăng là vài ba khóa đi dạy kèm. Vậy mà lúc này đây, sức nóng như lan tỏa, nhiệt huyết bừng lên trong mỗi chiến sĩ tình nguyện. Tiếng ea đánh dần, những ngón tay bé xinh đang nắn nót từng chữ y tờ, hay những bài toán cộng trừ, phép đố, đã làm các chiến sĩ mùa hè xanh trường Đại học Công nghệ Sài Gòn say sưa theo các em thiếu nhi, với bao kỷ niệm về thời thơ bé nối nhau tuôn tràn. Vừa phải sắp xếp công việc sao cho kịp tiến độ, đảm bảo các nội dung đã đề ra. Ban chỉ huy chiến dịch năm nay cũng không quên làm công tác ghi nhận các hoạt động, vừa để làm tư liệu báo cáo thật sinh động, vừa để thông tin rộng rãi về các hoạt động của chiến dịch. 3 phóng sự lần lượt lên sóng truyền hình của HTV, VTC và BTV, rồi 2 bài viết trên mặt báo Tuổi Trẻ và nhiều hình ảnh bài viết rất sinh động trên bản tin hoạt động hè của thành đoàn. Nhìn nhận về chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh năm nay, chú Danh Hiền, một trong những gia đình nuôi quân, đã nhận xét. Mùa hè xanh năm nay thì theo mức độ chú thấy thì về giúp đỡ bà con rất nhiều, như cầu đường, bóng đèn điện, những cái các mà nhà tình thương tình nghĩa, nhà mẹ Việt Nam anh hùng, những nhà mà người bạn khó khăn thì các bạn để giúp đỡ địa phương rất nhiều. Theo tốc độ từ 2005 đó, thì mùa hè xanh về đó, đây bà con thì theo chú mong ước thêm là phải tầm nhiều hơn nữa là để về giúp đỡ bà con. Bà con còn mong ước thì những chiến sĩ tình nguyện còn phải cố gắng nhiều hơn nữa. Chiến dịch còn phải tiếp tục đi những chặng đường mới. Năm học gần kề, đã đến lúc các chiến sĩ tình nguyện trở lại với ghế nhà trường với bút nghiêng, để mùa hè sau mang trên mình một trọng trách lớn hơn, với trình độ chuyên môn cao hơn về giúp bà con. Nắng hương dịu hiền có
Làm sao những chiến sĩ tình nguyện mùa hè xanh của trường Đại học Công nghệ Sài Gòn có thể quên được những bữa cơm ấm áp với ba má nuôi quân, với đồng đội, với bạn bè trong những ngày hè tình nguyện. Cũng tên chuyến xe này, cũng dịp vỗ tay và những bài hát tập thể, nhưng nghe sao mạnh mẽ đến lạ thường. Ngọn lửa tuổi đôi mươi đã bùng lên cao hơn trong mỗi chiến sĩ tình nguyện. Các chiến sĩ đã rất cố gắng để không có nước mắt chia tay, không có một sự chia ly nào cả. Lòng Thới vẫn còn đây, chỉ 10 cây số thôi, nhớ là có thể về thăm. Vậy mà sau phút chia tay bà Tư, nước mắt từ đâu cứ úa ra, sống mũi cứ cay lên từng đợt. Có lẽ vì các bạn đã được nghe những câu chuyện của bà. Không dám ngoái nhìn lại, nhưng các chiến sĩ có thể hình dung một vệt khói từ bếp nhà bà Tư đang bay lượn lờ trong ánh nắng sớm mai. Mong sao cho vệt khói ấy đừng bay đi, để bếp nhà bà Tư lúc nào cũng thật ấm áp. Mùa chiến dịch qua đi, mỗi chiến sĩ giữ lại cho mình biết bao kỷ niệm, hiểu hơn chính mình, hiểu được cuộc sống còn nhiều khó khăn của người dân nơi chiến dịch đi qua. Đôi bàn tay nhỏ bé và ngọn lửa của các bạn đã góp phần thay đổi bộ mặt nông thôn. Cuối chiến dịch mùa hè xanh năm 2008, Ban Chỉ huy chiến dịch cấp trường đã tạo điều kiện cho các chiến sĩ tình nguyện tham quan huyện Cần Giờ. Theo lịch trình, các chiến sĩ sẽ được tắm biển, vui chơi, liên hoan nhẹ tại biển Cần Giờ và sau đó dạo qua chợ thưởng thức các món ăn. Đây như một món quà mừng công dành cho các chiến sĩ sau chiến dịch, nhưng cũng lại mở ra một tầm nhìn mới. Một vùng nông thôn của thành phố Hồ Chí Minh cũng rất cần đôi tay, khối óc và ngọn lửa nhiệt huyết của tuổi trẻ. Sao mình lạnh quá vậy trời. Đi tao cam. Dịch nó kêu vậy đúng rồi. Phải nhảy. Rồi nhảy. Đi cái đầu anh, đi cái đầu anh. Một con vịt xẻ ra 2 cái cánh. Nó kêu rằng anh không nên tròn đời. Gương mong. Quen bây giờ làm bằng chứng những cái gương mặt này đã có ăn. 1, 2, 3, vô! Bia mà. Anh, đừng quay. Trời ơi. Nào bác Hạnh không? Đây nè, em bác Hạnh nè. Anh cứ leo rồi ha. Ăn này nè, không ăn cá nè. Bên này chăm chỉ quá, tập trung chuyên môn cao độ nha. Anh thử cầm lên mà. Nói nhiều là tụi nó sót hết. Ăn cơm mà anh tiền nè. Này nè, em phải đứng lên em ăn nó mới nhiều. Nó biết giành giật vào công việc. Nó giành giật kiểu đó. Anh ấy không biết gì về điện.
Anh có cần xin miếng nước không? Ôi trời, sao nó rửa chén mà nó còn vuốt tóc nữa, lấy nước rửa chén vuốt tóc luôn vậy trời. Cho nó đẹp. Nó quên. Có một nhân vật